Xin chào các bạn, video này mình giới thiệu với các bạn một món đồ chơi dành cho xe máy và xe đạp điện. Đó là một chiếc còi hú. Đây là vỏ hộp của chiếc còi. Chiếc còi này thì có thể phát ra 3 âm thanh khác nhau như còi cảnh sát, cứu hỏa và cấp cứu. Chiếc còi này được khá nhiều bạn lắp vào xe để gây sự chú ý, nhưng các bạn không nên lạm dụng nó quá, gây ồn ào ngoài đường và bạn có thể bị phạt. Giờ mình sẽ mở hộp ra. Và đây là chiếc còi. Trong hộp còn có một miếng băng dính hai mặt, nhưng thường thì chúng ta không dùng đến nó vì chúng ta sẽ dùng vít để bắt cho chắc chắn. Đây là chiếc còi hú, có hình dạng giống như một chiếc loa lén, dùng điện 12V. Chiếc loa có công suất 50W, khá là lớn. Chiếc ghế này được làm bằng sắt và có 3 lỗ để chúng ta bắt vít. Còn đây là 3 nút điều khiển. Chúng ta có 3 kiểu còi nhưng có tới 4 nút. Nút vàng sẽ phát ra tiếng kêu put put. Lát mình sẽ thử cho các bạn xem. Còn đây là 2 dây nối với nguồn của loa. Mình sẽ thử cho các bạn xem. Mình dùng một chiếc ắc quy 12V của xe điện. Sau đó thì mình sẽ nối cực dương với cực dương, cực âm với cực âm. Vậy là xong, giờ mình sẽ bấm còi thử cho các bạn thấy. Bạn có thể đặt hàng qua link mình để trong phần mô tả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.